얘가 써봐 그다음에 가다 무슨 셔 써봐 니가 보면서 니 보면서 야게 니가 레브로 니가 보면서 가봐 셔 써봐 니 지야 뭐이고 Quy Hoa thật sự đã phát điên, con mụ ấy định dùng bếp ga để hại Azima. Từ khi nhiếp ảnh ra mua chiếc bếp ga mới đó về, trong lòng Quy Hoa chưa từng yên bình. Chiếc bếp mới sáng bóng ấy trở thành cái gai trong mắt con mụ, như không ngừng nhắc nhở rằng mình bị bỏ rơi, bị lạnh nhạt. Cả ngày con mụ cứ la hét khắp nông trại, nó nói chiếc bếp đó vốn nên thuộc về nó oán trách nhiếp ảnh gia thiên vị, chỉ biết mua đồ cho Ibu, chưa bao giờ nghĩ đến nó dù chỉ một chút. Nó nói liều của mình rách nát rột gió, đến nấu cơm cũng phải dùng củi nhặt ngoài đồng, còn Ibu thì lại có bếp ga mới để dùng. Như thế thật không công bằng. Giọng con mụ Quy Hoa the thé chát chúa vang vọng khắp sân, khiến ai cũng sợ, ngay cả lũ gà cũng chẳng dám lại gần. Nhiếp ảnh gia nghe thấy tiếng mụ hét, chỉ im lặng quay lưng bỏ đi. Anh biết rõ, nói lý với Quy Hoa chẳng có ích gì. Ibu cũng mặc kệ, lẳng lặng khiêng chiếc bếp vào ngoài hiên, rồi bắt đầu mở hộp ra. Chiếc bếp khá to, phải tháo kỹ từng lớp bọc. Anh vừa gỡ băng keo và ẩn thận lấy các bộ phận ra, sợ làm chây món đồ mới. Trên mặt anh hiện lên sự mãn nguyện hiếm hoi, một cảm giác nhẹ nhõm đã lâu không có. Cuộc sống dường như có chút hy vọng mới, nhưng sự yên bình ấy chỉ kéo dài vài phút. Con mụ Quy Hoa lại bắt đầu lẩm bẩm xa xa, tiếng càng lúc càng to, như cố tình cho cả nông trại nghe thấy. Nó gào rằng chiếc bếp vốn là của mình. Nhiếp ảnh gia thiên vị Ibu để anh ta hưởng hết mọi thứ tốt đẹp, còn nó chẳng có gì. Năm chửi vừa tiến lại, mắt lóe lên tia dữ dằn. Nó muốn chờ cơ hội lấy trộm chiếc bếp, đợi khi Ibu sơ ý sẽ đem về lều của mình. Bước chân con mụ khẽ khàng, nhưng lòng thì rối loạn. Ibu nhận ra mụ đang lại gần, quay đầu nhìn, không nói một lời. Chỉ một ánh nhìn ấy thôi đã khiến con mụ Quy Hoa lại trơ tráo, làm ra vẻ như mình mới là người bị oan. Giọng của Quy Hoa trở nên gay gắt hơn, cô ta chỉ tay vào chiếc bếp ga, vừa lạnh vừa chói tai. Ibu không thể chịu đựng thêm nữa, cơn tức dồn dập trong lồng ngực. Anh quát mắng con mụ Quy Hoa thật dữ dội. Con mụ bị dằn mặt, im lặng được một lúc nhưng chẳng hề rút ra bài học nào. Mặt cô ta đỏ bừng, khóe miệng phun ra oán hận như dòng nước xoáy. Chẳng bao lâu sau, cô ta lại bắt đầu la hét vô cớ. Cơn giận không có chỗ trút, liền quay sang trút lên Azima tội nghiệp. Azima nằm trên tấm thảm trước cửa nhà nhỏ, cơ thể yếu ớt, không thể di chuyển và trở thành nơi để con mụ trút giận. Trong cơn điên dại, Quy Hoa mất hết lý trí. Cô ta trừng mắt nhìn Azima, ánh nhìn hung dữ, miệng lẩm bẩm những lời xui xẻo khó nghe. Cô ta bắt đầu đẩy mạnh chiếc bếp ga, dường như định lật ngã nó, rồi dùng nó để làm hại Azima. Ibu nhận ra hành động của cô ta, liền chạy tới ngăn cản. Trước cảnh tượng nguy hiểm ấy, cơn giận của anh bùng nổ dữ dội. Anh lại quát mắng con mụ Quy Hoa. Cô ta ngã xuống đất, miệng vẫn lẩm bẩm điều gì đó, ánh mắt vẫn đầy chống đối. Cô ta không chịu nhận sai, cũng không chịu lùi bước, chỉ ngày càng chìm sâu trong oán hận mù quáng. Chiếc bếp ga đứng lặng tại chỗ, mặt kim loại phản chiếu, ánh sáng tỏa ra thứ ánh lạnh lẽo. Cả nông trại ngập trong bầu không khí căng thẳng. Ai cũng nhận ra rằng sự hằn học của Quy Hoa đã tới cực điểm. Cô ta không chỉ ghen ghét mà còn chìm trong sự cố chấp mù quáng, như thể mọi bất hạnh đều do người khác gây ra. Quế Hoa sáng sớm đã liên tục la hét. Cô ta gào lên đòi Azima phải rời khỏi nông trại, rời khỏi cuộc sống của cô ta. Từ sáng sớm, con mụ Quế Hoa lại đứng trước cổng nông trại gào thét, giọng khan khan, chói tai, gần như vang khắp cả sân. Cô ta giận dữ hét ầm lên, đòi đuổi Azima đi, thậm chí còn dọa sẽ gọi nhiếp ảnh gia đến bắt Azima đi. Nhiếp ảnh gia đã quá chán ghét sự quá quát của cô ta, không buồn để ý đến những lời điên loạn, nhưng Quế Hoa vẫn không chịu buông tha, cứ hét toáng lên giữa ánh sáng ban mai, như thể muốn tất cả mọi người đều phải nghe thấy. Giọng cô ta vang lên chát chúa, như muốn chứng tỏ sự tồn tại của mình. Ibu đã quá mệt mỏi
với những tiếng ồn lặp lại mỗi ngày, tinh thần anh gần như kiệt quệ. Đối diện với Quế Hoa, anh hầu như không còn phản ứng, chỉ lặng lẽ làm việc của mình. Chừng nào cô ta không làm quá đáng, anh cũng chẳng buồn đáp lại. Nhưng hôm nay, Quế Hoa dường như càng điên cuồng hơn mọi khi. Tiếng hét của cô ta mỗi lúc một cao, miệng phun nước bọt, lao thẳng về phía Azima. Ibu đã nhẫn nhịn rất lâu, nhưng lần này anh không thể chịu đựng thêm nữa. Anh giơ tay đẩy mạnh Quế Hoa. Nhưng Quế Hoa không những không lùi bước, ngược lại còn càng hỗn xược hơn. Ánh mắt cô ta lóe lên vẻ khiêu khích, như thể được khích động thêm, càng la hét dữ dội hơn, càng mất kiểm soát. Cô ta đập ngực, chửi rủa loạn xạ, mồm mép nói rằng mình sẽ không nấu ăn nữa, vì đồ ăn nấu ra Azima sẽ ăn. Cô ta bảo Ibu thiên vị, nói rằng mình bị ghẻ lạnh. Tất cả chuyện không vừa ý đều đổ lên đầu Azima. Sự điên loạn của con mụ ấy khiến ai cũng tuyệt vọng. Cô ta còn đưa ra một điều kiện nực cười. Nếu Ibu thật sự muốn cô ta yên tĩnh thì phải đuổi Azima đi. Cô ta nói chỉ cần Azima biến mất, mình sẽ trở nên ngoan ngoãn, dịu dàng, không còn gây rối trong nông trại nữa. Nhưng tâm trí của Ibu hoàn toàn không để tâm đến những lời đó. Điều duy nhất anh nghĩ lúc này là làm sao cho Azima mau khỏe lại. Quy Hoa đã hành hạ Azima quá lâu, cô ta cần được nghỉ ngơi, cần sự yên bình, chứ không phải tiếng ồn ào của Quy Hoa. Thế nhưng Quy Hoa dường như cố tình muốn phá hỏng tất cả. Cô ta không ngừng chế giễu, lúc thì mỉa mai chua chát, lúc lại gào thét điên loạn. Con mụ vừa la hét, vừa tiến đến cửa phòng của Azima, đập cửa đá ghế, lật nồi. Ngay cả gia súc cũng bị tiếng ồn ấy làm cho bất an. Ibu cuối cùng không nhịn nổi, anh tức giận đẩy con mụ ra, bảo nó dừng tay. Thế nhưng da mặt của con mụ ấy dường như dày đến kinh ngạc, bị đánh mà chẳng thấy đau, ngược lại càng thêm điên cuồng, miệng la hét dữ dội hơn. Không khí trong nông trại bỗng trở nên đặc quánh, ánh sáng ban mai chiếu lên khuôn mặt dữ tợn của Quy Hoa, khóe miệng văng nước bọt lấp lánh dưới ánh sáng. Con mụ như một ngọn lửa mất kiểm soát, quẫy đạp trong bóng tối, thiêu đốt trái tim của mọi người. Azima co rúm trong góc phòng, ánh mắt đầy tuyệt vọng và mệt mỏi, trong khi Ibu đứng trước cửa, sắc mặt u ám. Sự kiên nhẫn của anh dường như đã đến giới hạn, thế nhưng anh lại bị thứ cảm xúc phức tạp nào đó trói buộc, không thể thật sự buông tay. Buổi sáng hôm ấy, dưới tiếng gào thét của Quy Hoa, thời gian như kéo dài vô tận, âm thanh của con mụ vang vọng trong gió, như một thứ tiếng ồn không bao giờ ngừng nghỉ, khuấy động sự yên tĩnh của nông trại và khuấy đảo cả lòng người. Hôm qua, vì có việc nên không thể cập nhật, rất nhiều cư dân mạng đã để lại bình luận, hỏi về tình hình của con mụ Quy Hoa. Hôm nay, cô ta lại xuất hiện trong khung hình ở nông trại, vẫn là dáng vẻ quen thuộc ấy. Gió sớm còn mang theo chút lạnh, ấy vậy mà Quy Hoa đã đứng bên Ibu, la hét ầm ĩ, tiếng cô ta xé tan không khí yên tĩnh. Bóng dáng ấy trở nên hỗn loạn khác thường, như cố tình tạo sự chú ý cho bản thân. Azima đang nằm trên tấm thảm trước cửa nhà, sắc mặt nhợt nhạt, cơ thể yếu ớt, gần như không còn sức để nói. Thấy anh ta, Quy Hoa liền lết đến bên cạnh, không ngừng lải nhải nói không dứt. Azima cau mày lại, gương mặt đầy đau đớn, khẽ lên tiếng ngăn cô ta lại gần. Bệnh tình của anh dường như trở nặng, dạ dày cuộn lên không yên, trên khuôn mặt là vẻ mệt mỏi cùng cực. Anh cố gắng giơ tay lên ra hiệu, bảo Quy Hoa tránh ra xa, nhưng con mụ ấy giả vờ như không nghe thấy, ngược lại càng tiến lại gần hơn, giọng điệu sắc bén, đầy khó chịu. Âm thanh chát chúa ấy khiến không khí trở nên căng thẳng. Azima cuối cùng không chịu nổi, anh bật dậy, hét lên bảo cô ta đi đi, nói rằng cơ thể đang rất khó chịu, chỉ muốn yên tĩnh một lúc. Nhưng Quy Hoa lại tức tối gào lên, nếu thấy phiền thì cút khỏi nông trại đi. Lời nói của con mụ hôi tanh mùi chuông gà, như kim châm vào tai người khác. Lúc ấy, Ibu đứng từ xa, lặng nhìn, ánh mắt anh từ lạnh lùng chuyển thành cơn giận bị nén lại. Anh chậm rãi bước tới, giơ tay lên như muốn dạy cho con mụ một bài học, nhưng rồi dừng lại giữa không trung. Bàn tay ấy khựng lại, cứng đờ và run rẩy,
không phải không muốn đánh, mà là đã đánh quá nhiều, đến mức chính anh cũng cảm thấy mệt mỏi. Những ngày ở nông trại đã bị những cuộc cãi vã không hồi kết, làm cho tan vỡ từng mảnh nhỏ. Tiếng ồn ào của Quy Hoa như một ngọn lửa, không ngừng thiêu đốt sự kiên nhẫn của người khác, còn Ibu thì đã bị ngọn lửa ấy thiêu, đến mức không thể trốn thoát. Nhưng Quy Hoa vẫn không chịu buông tha, con mụ ấy dường như chẳng hề bận tâm đến bệnh tình của Azima. Mỗi khi Ibu rời đi, cô ta lại chạy đến bên Azima mà châm chọc, mỉa mai. Giọng nói của con mụ vang vọng khắp nông trại trống trải, nghe chói tai và khó chịu. Rõ ràng có thể thấy, Quy Hoa vẫn còn vướng mắc với Ibu. Thái độ bám giết ấy vừa oán hận, lại vừa đầy phụ thuộc. Dù bị Ibu chửi mắng hay đánh đập, nhưng con mụ vẫn không chịu rời nửa bước, tựa như tất cả những giày vò đó đã trở thành cách duy nhất để cô ta cảm thấy mình còn tồn tại. Thế nhưng Ibu cũng chẳng thể nói là vô can, dù sao thì Quy Hoa từng là vợ anh, hôn ước vẫn chưa hủy bỏ, của hồi môn vẫn còn dang dở, anh không chịu đưa, con mụ cũng không chịu đi. Cuộc dây dưa này giống như một kiếp nạn vô lối, càng kéo càng chặt. Quy Hoa khăng khăng nói số tiền đó là phần cô ta đáng được nhận, không ngừng hét đòi tiền hồi môn, nhưng Ibu thì đã cạn kiệt túi tiền, thực sự không còn khả năng trả nổi. Điều khiến người ta xót xa nhất chính là Azima. Bệnh tình của cô dường như ngày càng trầm trọng hơn. Bác sĩ từng nói đã rất khó để chữa khỏi, vậy mà giờ cô vẫn phải sống. Giữa tiếng cãi vã và hỗn loạn, cô chỉ còn có thể nằm trên tấm thảm, ánh mắt trống rỗng. Trong ánh nhìn ấy là sự mệt mỏi và bất lực. Thế giới của cô như đang dần sụp đổ từng chút một, còn tiếng lải nhải bên cạnh lại giống như một thứ tiếng ồn không bao giờ dừng, vang vọng khắp mảnh đất hoang tàn này, không biết đến bao giờ mới có thể kết thúc. Let's go.